Trung Quốc, Panama phản ứng tuyên bố của Trump về kênh đào Panama. Tổng thống Panama José Romulino cho biết vào ngày 22 tháng 1 rằng kênh đào Panama không phải là món quà từ Hoa Kỳ, đáp lại lời đe dọa của Trump về việc kiểm soát tuyến đường thủy chiến lược này. Trong khi đó, Bắc Kinh đã bác bỏ lời khẳng định của Trump rằng họ thực sự kiểm soát kênh đào. Chúng tôi bác bỏ mọi điều Trump đã nói. Thứ nhất, vì nó sai, và thứ hai, vì kênh đào Panama thuộc về Panama và sẽ tiếp tục thuộc về Panama. Kênh đào Panama không phải là sự nhượng bộ hay món quà từ Hoa Kỳ, Mulino phát biểu tại một cuộc thảo luận chuyên đề tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ. Trước đây, Trump đã nói rằng ông sẽ không loại trừ khả năng sử dụng vũ lực để kiểm soát kênh đào. Hoa Kỳ đã mở kênh đào này vào năm 1914, tạo ra tuyến đường thương mại giữa Đại Tây Dương và Thái Bình Dương, nhưng đã trao toàn quyền kiểm soát cho Panama vào năm 1999. Trong lễ nhậm chức, Tổng thống Trump tiếp tục phàn nàn rằng Trung Quốc thực sự vận hành kênh đào quan trọng này, mặc dù ông không đưa ra bằng chứng. Chúng tôi không trao kênh đào cho Trung Quốc, chúng tôi trao nó cho Panama, và chúng tôi sẽ đòi lại kênh đào, Trump nói. Vào ngày 21 tháng 1, Panama đã chính thức khiếu nại lên Liên Hiệp Quốc, đề cập đến một điều khoản trong hiến chương Liên Hiệp Quốc cấm bất kỳ thành viên nào đe dọa hoặc sử dụng vũ lực, chống lại toàn vẹn lãnh thổ hoặc nền độc lập chính trị của quốc gia khác. Trong một lá thư gửi Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres, Panama đã yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc giải quyết vấn đề này. Trung Quốc không tham gia vào việc quản lý và vận hành kênh đào và chưa bao giờ can thiệp vào công việc của mình, một phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết vào ngày 22 tháng 1. Trước đó, Tổng thống Mulino khẳng định rằng không có quốc gia nào can thiệp vào kênh đào Panama, nhấn mạnh rằng nước này vận hành kênh đào theo nguyên tắc trung lập. Trong một lá thư gửi Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres, chính phủ Panama đã đề cập đến một điều khoản trong hiến chương Liên Hiệp Quốc cấm bất kỳ thành viên nào đe dọa hoặc sử dụng vũ lực, chống lại toàn vẹn lãnh thổ hoặc nền độc lập chính trị của quốc gia khác. Bức thư được công bố cho báo chí cũng kêu gọi ông Guterres chuyển vấn đề này lên Hội đồng Bảo an nhưng không yêu cầu họp. Dưới áp lực từ Hoa Kỳ, Văn phòng Kiểm toán Panama cũng cho biết họ sẽ tiến hành một cuộc kiểm toán toàn diện để đảm bảo sử dụng hiệu quả và minh bạch các nguồn lực công tại công ty cảng Panama. Trong bài phát biểu nhậm chức vào ngày 20 tháng 1, Tổng thống Trump đã tuyên bố sẽ lấy lại kênh đào Panama, tuyên bố rằng Trung Quốc đang vận hành tuyến đường thủy mà Hoa Kỳ đã trả lại vào cuối năm 1999. Trong một tuyên bố ngay sau đó, Tổng thống Panama José Romulino khẳng định rằng tuyến đường thủy liên đại dương quan trọng này là và sẽ vẫn là của Panama, và tuyên bố rằng không có sự hiện diện hoặc can thiệp từ bất kỳ quốc gia nào trên thế giới tại kênh đào Panama. Vào ngày 22 tháng 1, José Romulino cũng nhắc lại những tuyên bố này tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ. Cũng vào ngày 22 tháng 1, Trung Quốc tuyên bố rằng họ chưa bao giờ can thiệp vào công việc của kênh đào. Kênh đào Panama dài 82 km nối liền hai đại dương do Hoa Kỳ xây dựng và khánh thành vào năm 1914, đóng vai trò quan trọng trong hoạt động thương mại hàng hóa và năng lượng của Hoa Kỳ. Tuy nhiên, Hoa Kỳ và Panama đã có xung đột về quyền kiểm soát kênh đào. Xung đột lên đến đỉnh điểm vào tháng 1 năm 1964 khi các cuộc bạo loạn chống Hoa Kỳ nổ ra, giết chết một số người Panama và người Mỹ, và quan hệ ngoại giao đã bị cắt đứt trong thời gian ngắn. Hai bên buộc phải ngồi vào bàn đàm phán, dẫn đến Hiệp ước Torrijos-Carter dưới thời Tổng thống Hoa Kỳ lúc bấy giờ là Jimmy Carter vào năm 1977. Hiệp ước có hiệu lực vào năm 1979, quy định thời hạn 20 năm để Hoa Kỳ trả lại hoàn toàn kênh đào cho Panama. Vào ngày 31 tháng 12 năm 1999, kênh đào Panama đã được trả lại cho Panama. Hoa Kỳ hiện là bên sử dụng chính kênh đào, tiếp theo là Trung Quốc. Kể từ năm 2000, tuyến đường thủy này đã đóng góp hơn 30 tỷ đô la cho kho bạc nhà nước của Panama, với gần 2,5 tỷ đô la trong năm tài chính trước đó.